Tôi đang ngồi bên Mỹ và tôi đang lướt web để trao đổi với các bạn. Tôi đang nhắn tin với các bạn từ bên Mỹ. Đéo tin. Mỹ nhanh như thế nào? Chỉ trong một cái chớp mắt. Về cái máy tính này tôi đặt sang bên Mỹ được các bạn chút thôi. Thì chúng ta dùng một cái gọi là phê đi. Thì cái cây máy tính này của chúng ta nó ở bất cứ nơi nào trên thế giới mà chúng ta mong muốn.